sờ lô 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 sờ li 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 tất cả các bạn. Lại là mình Trần Tất Sung TV VN đây. Thì mấy ngày nay mình chưa ra clip nào hết á. Thì giờ mình sẽ kể chuyện ma Season 1 Kết hôn âm dương chương 20 Kẻ nào đang lái xe nha các bạn. Bây giờ mình phải tranh thủ vài ngày nữa là mình ra tiếp rồi. Bắt đầu vào nội dung chương 20 thôi. Nhưng tối thế này tôi lại không quen đường thuộc lối, cũng không biết quay lại thế nào. Cô giúp tôi làm sao để người tài xế kia đưa tôi trở về không? Tôi đã đá chân mày ném cho cô ta để khó. Cũng chẳng thể việc gì cũng bắt tôi làm chứ. Từ viên cắn ngón tay nghĩ ngợi nói: cái này dễ mà, tôi đã có cách làm cho họ không ra khỏi được đất của Từ Gia Trại, thì cũng có cách để bắt họ trở về. Vậy thì tốt quá. Thế là chúng tôi đã thương lượng xong là sẽ trở về Từ Gia Trại. Nói đoạn tôi giả vờ vung chiếc roi lên, quất xuống đất, cô ta biến mất. Khi tôi quay lại xe, cảm giác ánh mắt của mọi người đã hoàn toàn khác. Trước khi xuống khỏi xe, họ còn đang nghĩ tôi là kẻ xấu xa nào đó. Bây giờ họ dường như cho rằng tôi là đại pháp sư, ánh mắt vô cùng sùng bái. Người lái xe khách tiến sát mặt lại chỗ tôi: đại sư, giải quyết xong rồi chứ? Tôi không muốn gây thêm rắc rối, vẫn kéo thấp mũ che bớt mặt mình lại, nghĩ ra trò cố tình huyền bí nói: âm khí ở đây nặng nề, cho nên thường có cô hồn dã quỷ lang thang. Con nữ quỷ vừa nãy mọi người thấy là một người đáng thương, 18 năm trước không may mắn bị xe chèn qua nát nửa thân, cho nên cô ta cứ luôn lang thang ở khu vực này. Chỉ cần nhìn thấy xe đi qua đều sẽ chặn lại. Nhưng cô ta đã bị tôi đánh cho chạy mất rồi, cho nên sẽ không có việc quỷ xuất hiện nữa đâu. Nhưng bây giờ cũng đã muộn rồi, còn đi tiếp e rằng những cô hồn dã quỷ khác lại xuất hiện. Tôi đề nghị thế này, chúng ta trở lại trong thôn, mai hãy lại đi. Đều nghe lời đại sư, tài xế vui vẻ nói mấy lần, sau đó cung kính mời tôi lên xe. Tôi thở phào ra một cái, trong lòng nghĩ may mà tên tài xế này chịu hợp tác, nếu không thì tôi không biết làm cách nào để biên tiếp câu chuyện. Sau khi lên xe, tôi hỏi lái xe từ địa giới trở về trong thôn thì bao lâu. Hắn nói khoảng 30 phút. Hành khách kinh qua một trận cũng sợ mất cả hết vía. Vừa nãy thấy tôi ở bên ngoài dùng roi quật túi bụi, còn ở đó niệm rất lâu, thì càng tin rằng có sự tồn tại của quỷ. Cho nên khi tôi nói về Từ Gia Trại trước, đợi trời sáng mới đi, họ cũng đều nhất loạt đồng ý cả. Mọi việc đều rất thuận lợi. Tôi trở về vị trí của mình. Lúc này chiếc chăn trên giường chỗ vị trí của tôi đã trở lại là chiếc chăn bình thường mà nhà xe chuẩn bị, mà chiếc chăn kia vẫn còn nằm chồng chơ ở dưới đất. Tôi còn đang suy nghĩ làm gì với chiếc chăn đó, thì từ viên từ đâu đột ngột bay ra, quận lấy cái chăn. Miệng cô ta còn lộ rõ một nụ cười vô cùng mãn nguyện. Tôi cũng bó tay, người xung quanh sợ xanh lét hết cả. Phản ứng của tôi cũng rất nhanh, ngay lập tức giả động tác làm phép, giống như dáng điệu của mẹ Từ Dương khi làm phép vậy. Miệng còn niệm lung tung một hồi, giả vờ mà đến tôi cũng thấy tin nữa. Mà từ viên cũng phối hợp với tôi. Cô ta bay vọt lên xe cuộn lại chiếc chăn thấm máu đó và gấp gọn ghẽ ngay ngắn trên chỗ ngồi của tôi rồi biến đâu mất. Thật sự bó tay hết mức, sao cô ta lại đặt nó ở chỗ ngồi của tôi chứ? Trong xe có nhiều tiếng xì xào sợ hãi. Tôi cũng cố làm ra vẻ như chẳng có gì, tiến lại chỗ ngồi và trèo lên yên vị trên đó. Lần này thì tôi không thể ngủ được, cần phải về Từ Gia Trại. Tôi phải đối mặt với chuyện như thế nào nữa? Tôi cũng hiểu rất rõ, nhưng điều mà tôi đau đầu nhất bây giờ chính là không tìm được cách giải quyết phù hợp nhất những chuyện về sau. Nhưng việc này cũng là việc sau này. Bây giờ việc đau đầu nhất với tôi chính là mẹ con nhà họ Từ kia. Họ đều là những con người nguy hiểm bậc nhất. Không biết âm thầm nhị có thể bảo vệ được cho tôi không. Cũng không biết nghĩ lung tung được bao lâu, đột nhiên cảm thấy dưới chân có một vật gì lạnh băng, ướt nhèm nhạp đang dính vào chân. Vật đó đang run rẩy. Tôi giật thót nhìn quanh xem có ai để ý đến không. Là Từ viên đang sợ hãi run bần bật. Sao thế? Tôi thầm thì hỏi. Hắn đến rồi. Từ viên run môi nói. Cô ta sau khi biến thành quỷ
sắc mặt trắng bệch, nhưng giờ nhìn cô ta còn trắng gấp hơn mấy lần. Có thể làm cho một con quỷ sợ đến thế thì là ai mới được chứ? Cô nói là ai đến? Tôi căng thẳng hỏi. Từ Viên Viên giơ tay chỉ vào phía ghế lái, có nghĩa là cô ta sợ cái thứ đó. Nó ở chỗ ghế lái. Nguy rồi. Tôi nhổm hẳn người dậy, nhìn về phía đó. Trong xe vô cùng yên tĩnh, có người đang ngủ, có người đang nghịch điện thoại, đều không ai chú ý đến động tĩnh ở phần ghế lái. Người lái xe ngã bên cạnh ghế lái, nhưng xe vẫn đang đi bình thường. Bây giờ người đang lái xe rốt cuộc là ai? Tôi vội vã xuống khỏi giường. Khi tôi muốn xuống, Từ Viên Viên sợ hãi kéo tôi lại, không để tôi đi. Tôi thấy cô ta đã sợ đến mức hồn vía cũng chẳng còn, chắc chắn không thể hy vọng gì ở cô ta nữa. Tôi hất cô ta ra, bước xuống và lò dò đi về hướng ghế lái. Khi tôi đi đến bên ghế lái, tôi nhìn thấy quỷ. Trên ghế lái là nửa thân người, là nửa thân phía dưới, chứ không phải là phần thân trên. Chiếc quần bò mặc trên nửa thân dưới đó, khi nhìn vào các đường nét, chân đùi nhỏ nhắn, vừa biết đã biết là nửa thân của đàn bà, là nửa thân của Từ Viên Viên. Nhưng Từ Viên Viên lại đang rất sợ hãi. Trên đời này làm gì có người chỉ nhìn phần thân dưới của mình đã sợ hãi đến mức đó. Vậy chỉ có một khả năng, đó chính là bây giờ đây nửa thân dưới này đang được Từ Dương sử dụng, mà nó xuất hiện ở đây cũng có nghĩa là Từ Dương cũng đang ở đây. Từ Viên Viên tuy rằng chẳng vì lý do nào cả, nhưng khi đối mặt với hung thủ mình, cô ta lại sợ đến mức không giấu được như thế. Từ Dương. Tôi thử gọi một tiếng. Không ngờ lời vừa nói ra, nửa thân dưới đó đột nhiên đạp mạnh chân ga. What? Theo đà quán tính tôi ngã ra sau, cửa xe bật mở cùng khúc cua gắt. Tôi suýt bị lăn cả người ra ngoài khỏi cửa xe. May mắn là bám được vào thành ghế ngay cửa, nhưng tình trạng của tôi không được khả quan lắm, là nửa thân trên trong xe và nửa thân dưới đang chơi vơi bên ngoài, đang cố gắng hết sức để kéo mình vào. Vừa lúc tôi sắp kéo mình vào được xe thì tôi thấy chân mình bị vật gì đó kéo giật ra ngoài. Tôi sợ hãi cố ngoái người lại xem đó là vật gì. Trời ạ, là Từ Viên Viên. Cô ta đang cố bám lấy chân tôi. Chẳng phải là cô ta đang cuộn người trong chăn ở trên giường phía tôi ngồi hay sao? Tôi cố gắng đạp vào người cô ta, hét lên: bỏ tôi ra, cô làm gì vậy? Cô muốn tôi chết hay sao? Từ Viên Viên lắc mạnh đầu và vẫn bám vào chân tôi. Không, tôi bỏ tay ra, tôi bị ngã chết mất. Tôi hét lên: cô là quỷ, cô đã chết rồi, chẳng lẽ còn chết lần nữa? Thả tôi ra đi, không tôi cũng bay ra theo cô mất. Ừ, đúng. Từ Viên Viên nói vậy, rồi thả tay ra và biến mất. Phía dưới chân tôi đã nhẹ nhàng trở lại. Tôi cố gắng dùng chân đạp và dùng tay trườn thật mạnh lên, khó khăn kéo được người lên chiếc xe đang lao đi vun vút. Chiếc xe càng chạy càng nhanh. Từ Dương, anh muốn làm cái gì vậy? Anh làm thế sẽ hại chết thêm bao nhiêu mạng người. Tôi cố bám lấy thành ghế và cố gắng hét lên về phía nửa thân người đang chém trệ trên ghế lái kia. Lúc này tôi nhìn xung quanh, cả đám người trong xe, người sợ quá thì cũng ngất đi, còn lại thì mặt cắt không còn giọt máu, miệng hả ra hét lên ầm ĩ. Nhưng tôi cũng không biết họ đã nhìn cảnh tượng khủng khiếp trên ghế lái nữa hay chưa. Chiếc xe vẫn băng băng chạy với tốc độ vô cùng cao. Tôi liếc thấy đây vẫn là đường thẳng, tạm thời sẽ không có gì quá nguy hiểm, nhưng không biết nếu có khúc cua thì sao đây. Rồi, ok, xong rồi. Vậy là chương 20 đến đây là kết thúc. Mình xin mời các bạn đón xem chương 21 lần sau nha. Nếu các bạn thấy clip hay thì đừng quên cho mình một like, một share và một lượt đăng ký ủng hộ cho mình. Đồng thời ấn chuông thông báo để nhận video mới nhất từ Trần Tất Sung TV VN. Và mình sẽ cố gắng dành nhiều thời gian hơn nữa để làm clip cho các bạn xem. Bye bye tất cả các bạn nha. 你挑着担，我牵着马，迎来日出，送走晚霞。